Chào mừng các bạn đã đến với video thứ 3 của mình. Hello các anh em và chào mừng các anh em đã quay trở lại với video thứ 3 của mình. Trước khi bắt đầu video này thì mình phải xin lỗi các bạn một chút, tại vì là độ này mình bận làm con ở của tư bản chủ nghĩa. Công việc của mình hơi bị bận quá, thành ra là mình bỏ quên con mẹ luôn cái YouTube này. Cộng thêm với lại là dạo này mình bị cuốn làm clip TikTok ấy các bạn. Clip TikTok của mình bị nhiều view á. Thế nên là mình đã cất Nam Tư Bản và cất Nam Hề vào trong ngăn kéo. Nam Chiêu đã quay trở lại với các bạn. Thứ hai là mình xin chân thành cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm và theo dõi cái video thứ hai của mình. Mình cũng không ngờ là mình được các bạn yêu quý đến thế. Thực ra lúc mà mình mới làm video thứ hai ấy, thì mình cũng không suy nghĩ gì nhiều lắm, và mình expect là mình chỉ đem đến cho các bạn một cái video thật là chill thôi. Nhưng mà rất là nhiều bạn comment và mình cảm thấy rất là vui vì điều đó. Nó đem đến cho mình thực sự rất là nhiều cảm hứng để mình có thể làm những cái video chất lượng hơn. Nếu như các bạn đã like và subscribe mình rồi thì cảm ơn tất cả các bạn. Các bạn chính là những người tuyệt vời nhất. Đối với các bạn lần đầu tiên xem video của mình thì như các bạn đã biết, mình bây giờ cũng có tuổi rồi và mình cần phải lấy vợ sớm. Vậy nên là mỗi một cái like và subscribe của bạn chính là một cái phong bì cho mình nhanh cưới vợ. Chân thành cảm ơn tất cả các bạn. Quay trở lại với vấn đề chính của video này. Như các bạn đã biết, điều tuyệt vời nhất đối với một thằng nớt đấy chính là được thẩm du. Đấy chính là được đi lang thang một mình chụp ảnh. Còn gì tuyệt vời hơn trong một ngày chủ nhật đẹp trời như thế này, được đi chụp ảnh street life, không bị quấy phá bởi gương mặt nhăn nhó của người yêu bạn vì phải leo đéo đi theo giữa trời nắng. Ngày hôm nay chính là một ngày như vậy. Mình quyết định hôm nay sẽ là một ngày me time. Sau khi chọn cho mình một bộ outfit không thể nào chán đời hơn, mình bắt đầu cảm thấy nhớ người yêu. Vì thế, mình phải thay thế hơi ấm của cô ấy bằng một cô bạn gái mới của mình, Contact T2. Đòng đảnh, đắt tiền, nít đi, luôn khiến bạn phải lo lắng nhưng lại sở hữu một tâm hồn đẹp. Đấy chính là Contact T2. Contact T2 là một chiếc point and shoot như vậy, ra đời vào năm 1991, 31 năm, 31 tuổi, bằng tuổi của mình. Chiếc máy ảnh của Kyocera nhắm tới phân khúc khách hàng nhiều tiền và các nhiếp ảnh gia chuyên cũng như bán chuyên nhớ ơn của những người như thế này. Đây và đây nữa. Contact T2 đã trở thành một chiếc máy ảnh point and shoot mà việc bạn đấu tranh để suy nghĩ xem có nên mua nó hay không còn lớn hơn cả việc bạn đấu tranh cho các cơ hội trong sự nghiệp của mình. Hãy tưởng tượng, bạn phải bỏ ra gần 30 triệu cho một chiếc máy ảnh point and shoot, và rồi một ngày nó ra đi trong vòng tay bạn, và tất cả những gì bạn có là một cục chặn giấy, một món trang trí đời co đắt tiền, bám bụi, và mỗi lần nhìn vào bạn nhớ về những ngày tháng mà bạn và nó đã từng hạnh phúc bên nhau. Ok, mình nói hơi quá. Ít nhất là trong thời điểm hiện tại, mình và Contact T2 vẫn còn hạnh phúc bên nhau. Chính vì vậy, trước khi con Contact T2 của mình chết, mình sẽ vắt sữa nó. Và bây giờ mình sẽ lên đường di chuyển đến địa điểm đầu tiên. Nói chung là phải 5 năm rồi mình mới dậy sớm như thế này để ngồi cà phê vào buổi sáng. Cảm giác rất là lạ. Lần cuối cùng mình làm điều này là từ năm 2015 rồi cả, ở Hà Nội. Hiện tại thì tụi mình đang ở quận 5. Mình đang ở một chỗ gọi là hội quán Hà Trương. Chỗ này là do bạn mình Trịnh thấy bảo là ở trên cái chung cư này sẽ có một chỗ chụp một cái mái nhìn rất là đẹp. Thế bây giờ tụi mình đi thử. Mình đã ở Sài Gòn này 5 năm rồi, nhưng mà đây là lần đầu tiên mình đi chụp street life ở Sài Gòn. Cảm giác nó rất là khác biệt. Như ngày xưa thì mình cảm thấy là Hà Nội luôn luôn đem đến cho mình một cái cảm giác gì đấy rất là đặc biệt khi mà chụp hình street life, và mình chưa tìm thấy được cái cảm xúc đó ở Sài Gòn, nên là phải gần 7 năm rồi mới chụp hình street life lại. Nên mình nghĩ là hôm nay mình sẽ thử xem là cái sự náo nhiệt và nhộn nhịp của Sài Gòn thì mình có thể chụp được tấm hình đẹp với con Contact T2 không? Điều thú vị đầu tiên mình cảm thấy ở con Contact T2 này đấy chính là sự tiện lợi và vô cùng nhỏ gọn. Do là lần đầu tiên mình chụp ảnh đường phố ở Sài Gòn nên mình nghĩ một chiếc máy ảnh gọn nhẹ với một cái tiếng bàn chập êm như Contact sẽ hạn chế được sự chú ý của những người xung quanh, làm ảnh hưởng đến họ cũng như làm hỏng mất khoảnh khắc mà mình định chụp.
cư này làm cho mình nhớ về cái khu nhà cũ của mình ở ngoài Hà Nội. Đấy là khu tập thể Thành Công. Thì cái nhà nó cũng có một cái cầu thang xoắn ốc như thế này. Mình ở đấy từ hồi mình đẻ cho đến khi mình bắt đầu học lớp 1 thì mình chuyển về chỗ khác. Thế nên là khi mà quay lại những cái chung cư cũ như thế này, mình luôn có một cái cảm giác gì đó rất là đặc biệt. Để thay đổi một chút, chúng ta sẽ tiếp tục hành trình ngày hôm nay với một chút classic về phim trắng đen. Phim mà mình chọn ngày hôm nay là Yêu Ford HP5. Trước khi mua Contact T2 thì mình cũng đã đọc hàng trăm bài review cộng với lại hàng ngàn comment về việc có nên bỏ từng đó tiền ra để mua con Contact T2 hay không. Phần lớn comment đều lắc đầu lè lưỡi vì cái giá phải bỏ ra để có thể trở thành một phần của Cool People giống như là Kendall Jenner. Tuy nhiên, thứ thực sự khiến mình muốn mua chiếc Contact T2 này chính là tâm hồn của cô ấy, không phải là tâm hồn của Kendall Jenner. Các cụ nhà ta đã nói, đôi mắt chính là cửa sổ tâm hồn. Và tâm hồn của chiếc Contact T2 chính là lens Kaohsiung Sona T-Sao 38 f2.8. Đây không phải là một trong các lens xịn nhất của Kaohsiung, nhưng nó là chiếc lens xịn nhất mà một chiếc point and shoot từng sở hữu. Bên cạnh Yashica T4 và Leica Mini Lux, hãy tưởng tượng một chiếc máy ảnh point and shoot sở hữu lens Kaohsiung có thể điều chỉnh vòng khẩu từ f2.8 đến tận f16. View ngắm của Contact T2 không quá to nhưng đủ dùng và tương đối đầy đủ thông tin. Điểm cộng lớn nhất của chiếc Contact T2 đối với những người thích chơi đùa với tiền bạc và ánh sáng như mình, đấy chính là vòng cộng trừ EV này. Vì Contact T2 sẽ tự động nhận diện ISO của phim bằng DX code, cho nên cách duy nhất để chụp dư sáng hoặc giảm sáng chính là xoay cái vòng này. Mình luôn chụp cộng 1 EV đối với phim màu và trừ 1 hoặc 2 EV đối với phim đen trắng. Vì trời vẫn đang mưa rất là to cho nên tụi mình đã quyết định trú mưa ở bảo tàng lịch sử ở trong Thảo Cầm Viên. Đây là một bảo tàng khá là thú vị mà mình và người yêu mình là Trương An Phương đã khám phá ra khoảng tầm 1 năm về trước. Khi đó thì bảo tàng này chưa được nhiều người biết đến như bây giờ. Mình rất bất ngờ bởi vì bảo tàng sắp xếp những cái cổ vật rất giống với bảo tàng Anh. Mọi thứ đều được bày biện rất gọn gàng, ngăn nắp, sạch sẽ với đầy đủ thông tin. Đây cũng là một địa điểm khá là thú vị. Nếu như các bạn có yêu thích về lịch sử thì các bạn nên đi xem. Đặc biệt ở đây có xác ướp. Khi tạnh mưa thì đây là điểm đến cuối cùng của mình, đấy chính là khu vực thả diều ở ngay dưới chân cầu Thủ Thiêm 2. Mình sẽ đi loanh quanh khu vực này xem có gì hay không, và sau đấy thì mình sẽ kết thúc ngày hôm nay ở đây. Bây giờ đã là 5 giờ kém rồi và mình đang trên đường đi đón người yêu. Mình nói đùa cho vui thế thôi chứ không có một chiếc máy nào có thể thay thế được người yêu đích thực của các bạn. What a day man. Thực sự là ngày hôm nay là một ngày vô cùng là đặc biệt, một ngày khá là mệt. Mình cũng đã đi rất là nhiều nơi, làm rất là nhiều thứ,
Buổi sáng sớm mình cũng dậy rất là sớm so với mình bình thường, và mình cũng đã có những cái giây phút đi chụp hình street life khá là vui vẻ, chill. Và cũng đã lâu lắm rồi mình mới đi chụp hình street life lại như thế này nên là cũng tương đối là mệt. Tuy nhiên thì mình cũng chỉ muốn cảm ơn tất cả mọi người đã xem clip của mình cho đến thời điểm hiện tại. Một ngày đi chụp hình street life với chiếc Contax T2 này cũng thực sự là đặc biệt, bởi vì dù chỉ là một chiếc máy ảnh point and shoot thôi, nhưng mà chiếc máy ảnh Contax T2 thực sự đã làm hết tất cả mọi thứ cho chúng ta, từ việc chọn ISO cho đến việc chọn tốc. Tất cả những gì chúng ta cần phải làm là điều chỉnh khẩu độ theo như chúng ta muốn. Đúng như những gì mà những người bạn của mình đã nói về chiếc máy ảnh Contax T2 này. Đấy là tất cả những gì chúng ta cần phải làm. Đấy là chụp hình và quên hết đi tất cả mọi thứ khác. Và đó là điều tuyệt vời nhất của chiếc Contax T2 này. Mình hy vọng sau khi xem hết clip này thì các bạn có thể đưa ra quyết định cho bản thân là có nên mua chiếc Contax T2 này hay không. Và nếu như các bạn vẫn muốn hỏi mình là có nên mua chiếc Contax này hay không thì câu trả lời của mình chính là chắc chắn là... Mình nghĩ là mình sẽ end cái clip này ở đây, bởi vì là cũng đã gần 7 giờ rồi và đội tuyển Việt Nam chuẩn bị đá bóng. Mình hy vọng là mọi người đã có những giây phút xem clip thật sự là vui vẻ và có một giấc ngủ ngon. Còn bây giờ chỉ chào tạm biệt. Hẹn gặp lại mọi người ngoài đường nếu như chúng ta chiến thắng.